bê tông gấp đâu. Các bạn ơi, xem bê tông gấp lại với Ben nhá. Đây, máy phun bê tông nó gấp lại đúng không? Dạ, cảm ơn anh. Chào các bạn nhé. Các bạn lại đi khám phá trên đường nằm. Wow. Hắn lại không cái đường nằm bán chạy ra cái xe đây rồi. Wow, một cái xe Aerospace. Cái này Space lâu rồi. Cái này là bán không nổ bán để đây thôi. Cái này nó lâu lắm rồi. Cả màn hình này con này. Có màn hình, có đồng hồ này, đồng hồ đấy, cũng gương này. Cô có ngồi cô cần cô buồn lái không? Không. Bụi lắm. Đây là bên này, bụi lắm. Cái này bụi đâu này cũng ngồi bụi lắm. Wow, cái này là bụi. Đấy, bụi lắm, không ngồi đâu. Wow, cái đấy không át kìa. Wow.
Đỡ dưới. Đúng rồi. Đỡ mạnh lên. Đỡ dưới. Đúng không? Đúng không à? Có bị đồ đấy. Đây, sẽ đậu cái to này. Xả này. Móc kéo xe. Bắn xịt vào đây để lôi xe khác đi đây. Ô, nó bẩn nó to rồi. Đây là lốp nó. Sắm phanh cái này đây này. Cái này lên đi. Lên mà sắm phanh. Cái này mới đi được đúng không? Cái này nhiều chỗ này, cái này 4-5 chỗ kìa. Cái này giống xe này con xe màu xanh nhé. Có ngồi thử đây này. Xin ngồi đây. Cái hàng đẹp này hay lắm này. Ngồi ghế này hay lắm này. Cái này cái gì không? Cái này gì không? Đây cái biển số này, đây là con số này. Số giờ này, số lùi này, số 2, số 3, số 3, số 5. Du hỏa. Đây là bình du hỏa, thấy chưa con? Đây đây. Con đồng hồ ai? Wow, cho nên mà đồng hồ hiện đại lắm rồi. Xe máy hả? Đấy là đứng đây con. Xe này không mới. Xe đấy, Hyundai. Cái này lên, lên. Túm hai tay đi lên, quay mặt ra đây, kéo đi, kéo lại đi, quay mặt ra đây, quay mặt đây, ôi mồ hôi con toát ra rồi, chạy cho mát đi, quay cho mát, đi xe máy tốt quá, bạn chỉ không khói thôi, ba xe. Bẩn màu ngoài đâu cái gì đây mình xíu thế và không khí này hút khí này, này là xả này, này là hút này, xả này, hút này, thấy chưa?
xem có gì không. Đây đây bị bắn nhện bày rồi đây này. Wow, cái này có bắt sàng này, có cái đánh cái này. Đó, bật quay được nhẹ nha. Với cây này vướng. Đó, bạn thấy quay chưa? Quay không? Máy đi bon nha ông Chiến nha. Nhẹ phết đấy chứ. Ông nhét đủ thứ vào đây. Đây cái mặt sàng